chào các bạn. Trong bài hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một bé búp bê cừu xinh xắn như thế này. Đây là toàn bộ xung quanh phần thân của búp bê ha. Mẫu này thì các bạn cũng có thể thay đổi màu tùy thích nè. Theo size mà mình hướng dẫn ở đây thì chiều cao từ cái phần tay dưới đến cái phần đuôi sẽ nằm trong tầm khoảng 15 cm và chiều cao từ tay trên đến phần chân sẽ nằm trong tầm khoảng 10 m. Nó có thể phù hợp để làm móc khóa cho những mẫu túi lớn, hoặc các bạn cũng có thể sử dụng để mình trang trí cho không gian của mình thêm sinh động hơn. Mẫu này thì mình sẽ sử dụng len miêu cotton 125g và kim 2,5mm để móc. Ngoài ra thì còn thêm một số phụ kiện như là gòn nhồi, keo cũng như là kim khâu len ha. Thì bây giờ mình sẽ đi vào hướng dẫn chi tiết. Nếu thấy hay thì có thể cho mình một like và đăng ký kênh để có thể nhận được thông báo khi mình ra video mới ha. Chúc các bạn móc thành công. Đầu tiên thì cần tạo cho mình một vòng tròn, móc và kéo len qua vòng tròn. Giữ nguyên vị trí này, móc lên một mũi móc xích. Sau đó móc vào vòng tròn ta vừa tạo là 8 mũi móc đơn. Móc đơn đầu tiên, móc đơn thứ hai, móc đơn thứ ba, móc đơn thứ tư, móc đơn thứ năm, móc đơn thứ sáu, móc đơn thứ bảy và mũi móc đơn thứ 8. Khi đã có được 8 mũi móc đơn vào vòng tròn đầu tiên, nắm sợi len ngắn guốc thật mạnh lại cho cái vòng tròn của mình nó khít lại. Đâm kim vào chân của mũi móc đơn đầu tiên, móc vào đó một mũi dời để ta kết thúc vòng. Lưu ý để cho cái họa tiết của mình khi mình hoàn tất nó sẽ không có bị lộ cái đường móc kết thúc ở mỗi vòng ha, thì các bạn sẽ kéo dài cho mình sợi len lên một tí, nghiêng sợi len về hướng tay cầm kim móc và guốc thật mạnh lại để cho cái mũi dời của mình nó sát lại nè. Sau đó kéo cho đầu kim sát với sợi len và móc lên một mũi móc xích. Ta hoàn tất được vòng đầu tiên, có 8 mũi móc đơn tạo ra 8 chân cho vòng thứ hai. Vòng thứ hai thì các bạn sẽ móc cho mình vào 8 chân mà mình vừa tạo này, mỗi chân sẽ là mũi móc đơn tăng. Móc đơn tăng tức là 2 mũi móc đơn vào cùng chân móc. Chân đầu tiên là chân mình vừa móc mũi dời kết thúc cái vòng đầu nè, móc vào đó cho mình là 2 mũi móc đơn cùng chân. Làm tương tự cho 7 chân còn lại cho đến hết vòng. Chân thứ hai cũng móc mũi móc đơn tăng. Chân thứ ba cũng móc mũi móc đơn tăng. Chân móc thứ tư tương tự, 2 mũi móc đơn vào cùng chân móc. Chân móc thứ 5 nè. Chân móc thứ 6 tương tự ha. Chân móc thứ 7, 2 mũi móc đơn vào cùng chân móc. Và chân móc thứ 8 là chân cuối cùng cũng móc 2 mũi móc đơn. Sau khi kết thúc vòng thì ta sẽ tạo ra được tổng cộng là 16 mũi móc đơn cho vòng này. Kết thúc đâm vào chân của mũi móc đơn đầu tiên ở vòng này, móc một mũi dời. Nhớ ha, để cho họa tiết được đẹp hơn thì kéo dài sợi len lên, nghiêng về hướng tay cầm kim móc, guốc thật mạnh lại cho cái mũi dời sát lại. Sau đó kéo cho đầu kim sát với sợi len và móc lên một mũi móc xích. Ta có được 16 chân móc cho vòng thứ ba. Thì đến vòng thứ ba các bạn sẽ cho mình đi theo công thức như sau. Chân đầu tiên móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai sẽ móc mũi móc đơn tăng. Ta sẽ có được cụm móc như thế này, một móc đơn sau đó là móc đơn tăng. Móc tương tự cụm này cho các chân móc còn lại cho đến hết vòng. Một móc đơn vào chân kế bên nè. Chân kế tiếp sẽ móc mũi móc đơn tăng ha. Ta được cụm móc thứ hai, sau đó làm tương tự đến hết vòng. Sau khi móc đến cuối vòng thì hai chân cuối cùng cũng tạo ra cho mình được cụm cuối cùng ha. Một móc đơn, sau đó móc đơn tăng nằm ở chân cuối cùng. Thì khi hoàn tất vòng này mình sẽ tạo ra được tổng cộng là 8 cụm móc liên tiếp, tạo ra 24 chân móc cho vòng móc kế tiếp nè. Thì tiếp tục kết thúc vòng, guốc lại sau đó móc lên một mũi móc xích. Đến vòng móc kế tiếp thì các bạn sẽ tăng tịnh tiến số mũi móc đơn của cái hàng mà mình vừa móc lên một mũi. Và ở đây mình sẽ đảo công thức cho cái vòng tròn nó tròn đều hơn. Các bạn sẽ móc cho mình chân đầu tiên một mũi móc đơn, chân thứ hai sẽ móc cho mình mũi móc đơn tăng, và chân thứ ba sẽ móc một mũi móc đơn. Ta sẽ có được cụm móc là một móc đơn, sau đó là mũi tăng và một móc đơn, cộng lại mình sẽ có 2 mũi mỗi chân sau đó là móc đơn tăng ha. Mình đảo công thức để cho cái vòng tròn nó tròn đều hơn nè. Móc tương tự cụm này cho các chân còn lại cho đến hết vòng. Một móc đơn, sau đó là móc đơn tăng. Tiếp tục sẽ là móc đơn vào chân thứ ba ha, mình có được cụm móc thứ hai, làm tương tự đến hết vòng. Sau khi móc đến cuối vòng thì mình sẽ tạo ra được tổng cộng là 8 cụm móc liên tiếp, tăng thêm được 8 mũi cho vòng này, tạo ra được 32 mũi móc đơn.
Ta có 32 chân móc cho vòng móc kế tiếp, thì ở vòng móc kế tiếp các bạn sẽ móc cho mình vào 32 chân mà mình vừa móc này, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Ta sẽ có 32 mũi móc đơn vào 32 chân ha. Móc tương tự cho mình cho các chân còn lại cho đến hết vòng nè. Sau khi móc đến cuối vòng thì ta sẽ có được 32 mũi móc đơn cho vòng này, tạo ra 32 chân cho vòng kế tiếp. Kết thúc vòng, sau đó móc lên một mũi móc xích. Đến vòng móc thứ 6 các bạn tiếp tục tăng mũi cho mình sẽ dựa vào cái vòng mà mình tăng gần nhất. Ta sẽ tăng số mũi móc đơn lẻ của cái vòng này lên một mũi ha. Ở đây của mình 2 mũi mỗi chân, sau đó là mũi tăng, thì vòng kế tiếp tăng thêm một mũi, các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi móc đơn mỗi chân nè. Móc đơn đầu tiên, móc đơn thứ hai, móc đơn thứ ba. Khi đã có được 3 mũi móc đơn liên tiếp tăng hơn so với cái vòng tăng gần nhất là một mũi, thì chân kế tiếp móc mũi móc đơn tăng. Mình sẽ có được cụm móc như thế này. Móc tương tự cụm này cho các chân móc còn lại cho đến hết vòng. 3 mũi mỗi chân, sau đó là móc đơn tăng ha. Mũi thứ nhất nè, mũi thứ hai, mũi thứ ba, sau đó sẽ là móc đơn tăng. Mình có được cụm móc thứ hai, móc tương tự cho mình cho đến hết vòng. Sau khi đã móc được đến cuối vòng, ta sẽ tạo ra được tổng cộng là 40 chân móc cho vòng móc này ha, có 8 cụm liên tiếp nè. Kết thúc vòng, guốc lại và lên một mũi móc xích. Khi kết thúc vòng móc thứ 6 nó sẽ tạo ra được 40 chân móc cho vòng móc thứ 7, thì ở vòng móc thứ 7 các bạn sẽ móc bình thường cho mình, tức là mình sẽ không tăng mũi, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Ta sẽ có 40 mũi móc đơn vào 40 chân ha. Các bạn sẽ móc tương tự cho các chân móc còn lại cho đến cuối vòng, sau đó móc thêm nhiều hàng móc như vậy nữa cho đến khi cái phần đầu của mình nó đạt được một cái độ sâu, thì mình sẽ móc đều cho đến hàng móc thứ 10 ha. Ta sẽ gặp nhau ở hàng thứ 11. Khi đã móc cho mình đến hàng móc thứ 10, mỗi hàng móc ta sẽ có 40 mũi móc đơn vào 40 chân, nó sẽ tạo ra được một cái độ sâu cho phần đầu. Thì đến hàng móc kế tiếp các bạn sẽ giảm mũi cho cái phần đầu của mình nó bo lại một xíu ha. Móc cho mình 3 chân đầu tiên, mỗi chân là một mũi móc đơn nè. Móc đơn đầu tiên, móc đơn thứ hai và móc đơn thứ ba. Có được 3 mũi móc đơn liên tiếp rồi, thì ở đây mình giảm mũi, cho nên 2 chân móc kế tiếp các bạn sẽ chụm lại cho mình thành một mũi ha. Cách chụm sẽ như sau nè. Ta đâm kim vào chân của cái mũi mà mình cần giảm đầu tiên, kéo len qua chân móc này. Trên kim được 2 đường móc, các bạn đừng có kéo dài sợ len lên quá ha, mà kéo cho nó sát với đầu kim luôn. Giữ nguyên cái vị trí này và đâm vào chân thứ hai mà mình cần giảm, sau đó kéo len qua cái chân móc này. Khi trên kim đang có 3 đường móc thì mình kéo qua hết 3 đường trên kim. Như vậy là 2 chân phía dưới mình chụm lại được thành một mũi bên trên, và ta sẽ tạo ra được cụm móc như thế này, 3 mũi mỗi chân, sau đó là móc đơn giảm. Móc tương tự cụm này cho các chân móc còn lại cho đến hết vòng ha. 3 mũi móc đơn mỗi chân nè. Mũi thứ nhất, mũi thứ hai, mũi thứ ba. Được 3 mũi rồi thì 2 chân móc kế tiếp móc cho mình mũi móc đơn giảm. Đâm kim vào chân đầu tiên nè, đâm vào chân thứ hai, sau đó kéo qua 3 đường trên kim, ta có được cụm thứ hai. Móc tương tự đến hết vòng. Khi hoàn tất hàng móc thứ 11, ta sẽ tạo ra được tổng cộng là 8 cụm móc liên tiếp, giảm được 8 mũi cho cái phần đầu nó có cái độ bo nhỏ lại một xíu nè. Thì hàng móc thứ 11 hoàn tất, nó sẽ tạo ra được tổng cộng là 32 chân móc cho hàng móc thứ 12. Ở hàng móc thứ 12, mỗi chân móc một mũi móc đơn, ta sẽ có 32 mũi móc đơn vào 32 chân ha. Mũi đầu tiên nè, mũi thứ hai, các bạn sẽ móc tương tự cho mình cho đến hết vòng. Hoàn tất được đến cuối vòng thì lúc này mình có được 32 chân móc cho hàng móc kế tiếp, giúp cho cái phần đầu bên trên nó có cái độ bo nhỏ lại rồi nè. Thì bây giờ mình sẽ tăng mũi để tạo hai cái bên má ha. Móc cho mình 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân là một mũi móc đơn. Móc đơn đầu tiên nè, móc đơn thứ hai, móc đơn thứ ba, móc đơn thứ 8 nè, và móc đơn thứ 9. Khi có được 9 mũi móc đơn liên tiếp vào 9 chân rồi thì 6 chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc cho mình vào 6 chân liên tiếp này, mỗi chân là mũi móc đơn tăng. Móc đơn tăng tức là 2 mũi vào cùng chân móc ha. Thì mũi tăng đầu tiên nè, tiếp tục mũi tăng thứ hai, mũi tăng thứ ba, mũi tăng thứ tư,
tục mũi tăng thứ 5 và mũi tăng thứ 6. Khi đã có cho mình được 6 cái mũi tăng liên tiếp vào 6 chân cho cái phần này nó xòe ra rồi ha, thì hai chân móc kế tiếp mỗi chân móc một mũi móc đơn. Tiếp tục 6 cái chân móc kế tiếp các bạn sẽ làm lặp lại tương tự cho mình. 6 chân liên tiếp thì mình sẽ móc liên tiếp 6 mũi tăng để tạo cái phần má thứ hai ha. Tức là mình sẽ móc ngược lại từ cái vị trí này ra phía sau luôn nè. Thì 6 chân liên tiếp mỗi chân là mũi tăng. Mũi tăng đầu tiên ha. Mũi tăng thứ hai. Mũi tăng thứ ba. Mũi tăng thứ tư. Tiếp tục mũi tăng thứ 5 và mũi tăng thứ 6. Khi có được 6 mũi tăng liên tiếp vào 6 chân thì còn lại 9 chân móc cuối cùng, mỗi chân móc một mũi móc đơn cho đến cuối hàng. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ tạo ra được tổng cộng là 44 mũi móc đơn. Móc lên một mũi móc xích. Ta sẽ tạo ra được cái độ rộng cho hai bên má của cừu nè. Thì đến hàng móc kế tiếp mình sẽ móc vào 44 chân của cái hàng mà mình vừa móc này, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Ta sẽ có 44 mũi móc đơn vào 44 chân ha. Thì đây là hàng thứ 14 nè, các bạn sẽ móc tương tự cho mình cho đến cuối hàng, sau đó móc cho mình thêm hàng 15 và hàng 16 tương tự như vậy. Khi đã móc được đến hết hàng thứ 16 thì cái phần má ở bên dưới nó sẽ có cái độ phồng lên như thế này ha. Hàng kế tiếp thì mình sẽ giảm mũi để cho cái độ phồng này nó rõ lên hơn nè. Thì đến hàng móc thứ 17 này các bạn sẽ móc cho mình theo công thức như sau. Ta sẽ móc vào 9 chân liên tiếp, mỗi chân làm một mũi móc đơn. Móc đơn đầu tiên. Móc đơn thứ hai. Móc đơn thứ ba. Móc đơn thứ tư. Móc đơn thứ 5. Móc đơn thứ 6. Móc đơn thứ 7. Móc đơn thứ 8 và mũi móc đơn thứ 9. Khi có được 9 mũi móc đơn liên tiếp vào 9 chân thì tiếp tục 12 chân kế tiếp các bạn sẽ móc cho mình liên tiếp là 6 mũi giảm vào 12 chân này. Mũi giảm thì tương tự giống như mũi giảm ở hàng bên trên ha. Đâm kim lần lượt vào hai chân móc cần giảm, sau đó kéo qua 3 đường trên kim. Ta có mũi giảm đầu tiên nè. Tiếp tục mũi giảm thứ hai ở hai chân kế tiếp. Mũi giảm thứ ba nè. Mũi giảm thứ tư. Tiếp tục mũi giảm thứ 5. Mũi giảm thứ 6. Khi hoàn tất cho mình liên tiếp được 6 cái mũi giảm giúp cho cái phần má nó có cái độ phồng lên rồi nè, thì hai chân móc kế tiếp các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân làm một mũi móc đơn. Được 2 mũi móc đơn liên tiếp rồi thì 12 chân kế tiếp mình sẽ móc 6 cái mũi giảm liên tiếp để tạo cái phần má thứ hai ha. Mũi giảm đầu tiên, mũi giảm thứ hai, mũi giảm thứ ba, mũi giảm thứ tư, mũi giảm thứ 5 và mũi giảm thứ 6. Khi hoàn tất được 6 mũi giảm liên tiếp rồi tạo cái phần má phồng thứ hai rồi nè, hai phần má nó sẽ có cái độ phồng đều nhau ha, thì còn lại 9 chân móc cuối cùng, mỗi chân móc cho mình một mũi móc đơn cho đến cuối hàng. Như vậy là khi hoàn tất được hàng móc thứ 17 mình sẽ tạo ra được cái độ phồng cho phần má của cừu ở bên dưới nè. Bây giờ mình sẽ tiến hành giảm mũi để mình bo lại kết thúc cái phần đầu này. Thì mình vừa tạo ra được 32 chân móc cho cái hàng móc thứ 18, thì hàng thứ 18 các bạn sẽ móc cho mình hai chân liên tiếp, mỗi chân làm một mũi móc đơn. Móc đơn đầu tiên. Móc đơn thứ hai. Được 2 mũi rồi thì hai chân kế tiếp móc cho mình mũi móc đơn giảm. Ta sẽ có được cụm móc như thế này, 2 mũi mỗi chân, sau đó là móc đơn giảm. Móc tương tự cụm này cho các chân còn lại cho đến hết vòng ha. 2 mũi mỗi chân. Sau đó sẽ là móc đơn giảm. Ta có được cụm móc thứ hai, móc tương tự đến hết. Khi hoàn tất được đến cuối vòng mình sẽ tạo ra được tổng cộng là 8 cụm móc liên tiếp ha, giảm đi được 8 mũi cho cái vòng này, giúp cho cái phần đầu nó có cái độ bo nhỏ lại nè.
Thì đến hàng móc kế tiếp các bạn tiếp tục giảm cái số mũi móc đơn lẻ của cái hàng mà mình giảm gần nhất xuống 1 mũi. Ở đây của mình hàng giảm gần nhất đó là 2 mũi mỗi chân, sau đó là móc đơn giảm thì mình sẽ giảm cái số mũi đơn lẻ này xuống 1 mũi. 2 mũi giảm đi 1 mình sẽ còn 1 ha. Móc chân đầu tiên 1 mũi móc đơn. Được 1 mũi móc đơn rồi thì 2 chân kế tiếp móc mũi móc đơn giảm. Ta sẽ tạo ra được cụm móc như thế này. Các bạn sẽ móc tương tự cụm này cho các chân còn lại cho đến hết vòng. Khi móc đến cuối vòng thì vòng này cũng tạo ra được tổng cộng là 8 cụm liên tiếp. Tạo cho cái độ rộng của cái phần đầu nó nhỏ lại thì ở cái độ rộng này các bạn sẽ nhồi gòn vào bên trong cho cái việc nhồi gòn nó được dễ dàng hơn. Mình sẽ nhồi một lượng gòn vừa phải và canh chỉnh cho cái phần đầu nó đều lại nè. Và ở hàng thứ 19 này nó sẽ tạo ra được tổng cộng là 16 chân móc cho hàng thứ 20. Ở hàng thứ 20 các bạn sẽ móc cho mình liên tiếp vào cái 16 chân này. Mình sẽ móc liên tiếp là 8 cái mũi giảm ha. Khi móc mũi giảm thì các bạn có thể né cho mình những cái phần gòn ra để cái mũi móc của mình nó không bị vướng gòn ha. Mình sẽ móc làm 8 cái mũi giảm liên tiếp cho 16 cái chân này. Mũi giảm thứ hai nè. Khi hoàn tất được 8 mũi giảm liên tiếp vào 16 chân đó rồi thì kết thúc đâm vào chân của mũi giảm đầu tiên, móc vào đó một mũi dời. Lúc này các bạn sẽ guốc cho cái mũi dời nó sát lại, sau đó mình sẽ cắt len ha. Cắt cho mình một đoạn len vừa đủ dài. Sử dụng kim khâu xỏ sợi len vào trong kim khâu. Ở đây mình có 8 chân của 8 cái mũi giảm thì các bạn sẽ khâu bít lại cho mình nè. Mình sẽ đâm vào những cái đường móc bên ngoài của 8 cái chân đó. Đây, 8 chân ha. Thì các bạn sẽ bỏ cho mình qua cái chân đầu tiên. Mình sẽ đâm từ cái chân thứ hai, đâm từ ngoài vào trong cái đường móc bên trên nhé. Chân thứ hai nè. Sau đó bỏ qua chân thứ ba, đâm vào chân thứ tư. Bỏ qua chân thứ 5, đâm vào chân thứ 6. Bỏ qua chân thứ 7 và đâm vào chân thứ 8 là chân cuối cùng. Thì như vậy là mình sẽ đâm kim vào 4 chân móc thôi ha, giúp cho cái phần này nó sẽ không có bị gờ nhiều nè. Sau đó guốc thật mạnh lại để cho cái vòng tròn của mình nó khít lại. Và giấu len thừa vào bên trong. Cắt len đi ha, ta sẽ hoàn tất được cái phần đầu. Ở hai bên má của cù này để cho cái phần má nó được phồng hơn thì dùng kim các bạn đâm vào bên trong. Mình sẽ nhồi cái phần gòn, đẩy cái phần gòn ra hai bên má để cho cái phần gòn nó nhồi được bên má nhiều hơn ha. Ta sẽ có được cái phần đầu rồi nè, thì bây giờ mình sẽ móc cái phần lông của đầu. Về bộ lông của đầu thì các bạn sẽ chừa cho mình một đoạn len vừa đủ dài, sau đó mình sẽ tạo một vòng tròn. Giữ nguyên vị trí này và móc lên 2 mũi móc xích. Sau đó móc vào vòng tròn ta vừa tạo là 12 mũi kép đơn. Kép đơn đầu tiên, kép đơn thứ hai, kép đơn thứ ba, kép đơn thứ 12. Khi đã hoàn tất được 12 mũi kép đơn vào vòng tròn này rồi, mình sẽ guốc cho cái vòng tròn nó sát lại. Sau đó di chuyển kim đến chân của mũi kép đơn đầu tiên, nhưng lúc này các bạn sẽ đưa cho mình cái sợi len dài mà mình chừa ra phía bên ngoài nha. Đâm vào chân của mũi kép đơn đầu tiên, móc vào đó một mũi dời. Và nhớ guốc lại cho mũi dời nó sát lại. Móc lên 2 mũi móc xích. Nắm cái sợi len ngắn nè, guốc thật mạnh lại để cho cái vòng tròn của mình nó khít lại. Ta sẽ hoàn tất được vòng đầu tiên. Tạo ra 12 chân cho vòng kế tiếp. Thì đối với cái phần lông á, ở thân cũng như ở đầu, các bạn đều đâm kim cho mình vào đường nằm bên dưới theo chiều mình đang móc của mỗi chân móc nha. Thì nó sẽ có 2 đường móc, mình sẽ đâm vào cái đường nằm bên dưới như thế này. Công thức ở vòng móc thứ hai, các bạn sẽ móc cho mình vào 12 chân của vòng đầu tiên, mỗi chân là mũi kép đơn tăng. Kép đơn tăng tức là 2 mũi kép đơn vào cùng chân móc ha. Thì chân đầu tiên cũng đâm kim vào đường nằm bên dưới theo chiều mình móc nè. Móc vào đó cho mình là mũi kép đơn tăng. Đây là chân đầu tiên ha, thì đâm vào đường nằm bên dưới. Kép đơn thứ nhất và kép đơn thứ hai. Làm tương tự cho mình cho các chân còn lại cho đến hết vòng ha. Chân thứ hai cũng móc mũi kép đơn tăng nè. Chân thứ ba tương tự, mũi kép đơn tăng và cũng đâm vào đường nằm bên dưới ha. Sau đó làm tương tự cho mình cho đến hết vòng. Sau khi móc đến cuối vòng thì ta sẽ tạo ra được tổng cộng là 24 mũi kép đơn. Kết thúc đâm vào chân của mũi kép đơn đầu tiên, móc một mũi dời. Nhớ guốc lại cho mũi dời sát lại ha, và lên 2 mũi móc xích.
Vòng móc thứ 3 thì cũng đâm vào đường nằm bên dưới theo chiều mình móc, và ta sẽ móc theo công thức như sau. Chân đầu tiên móc một mũi kép đơn. Được mũi kép đơn vào chân đầu tiên thì chân thứ hai móc mũi kép đơn tăng. Như vậy là ta sẽ có được cụm móc như thế này, một kép đơn sau đó là kép đơn tăng. Móc tương tự cụm này cho các chân móc còn lại cho đến hết vòng ha. Một kép đơn nè. Sau đó là kép đơn tăng vào chân kế tiếp. Mình có được cụm móc thứ hai, móc tương tự đến hết. Sau khi móc đến cuối vòng thì mình cũng tạo ra được tổng cộng là 12 cụm móc liên tiếp, tăng được 12 mũi, tạo ra 36 mũi kép đơn ha. Kết thúc vòng sau đó móc lên 2 mũi móc xích. Thì cái độ rộng 3 vòng móc này nó sẽ tạo ra cho mình được một cái độ rộng cho cái phần lông của đầu ở bên trên nè. Nó đã tạo ra được một cái độ rộng như thế này rồi. Thì các hàng móc kế tiếp mình sẽ không cần phải tăng mũi nữa nha. Theo size mình đang móc thì mình sẽ dừng lại ở cái 3 vòng móc này. Vòng móc thứ tư sẽ móc đều và không cần phải tăng mũi. Mỗi chân móc một mũi kép đơn. Đều đâm kim vào đường nằm bên dưới ha. Móc tương tự cho các chân móc còn lại cho đến hết vòng, sau đó các bạn có thể móc thêm cho mình khoảng tầm 3 cho đến 4 hàng móc như vậy nữa. Thì khi móc thêm nhiều hàng móc đều như vậy, mình sẽ đưa cái phần lông của đầu lên phía trên nè. Đây là cái phần mặt trước. Các bạn sẽ đưa cho mình từ phía sau ra. Móc thêm nhiều hàng móc sao cho cái độ sau này nó đạt được ra phía trước mặt, chừa ra một khoảng ở phía đầu như thế này. Đối với size mà mình đang móc thì mình sẽ móc lên tổng cộng là 4 hàng móc đều, tạo cái độ sâu cho cái phần lông của đầu rồi nè. Thì khi mà mình móc cái phần lông bên ngoài nó sẽ tạo ra một cái độ co giãn. Khi mà mình ôm sát cái phần này vào trong đầu, nó sẽ ôm sát hết cái phần đầu ha, nó không có bị quá rộng. Thì bây giờ mình sẽ tạo cái phần lông ở phía bên ngoài. Phần lông thì các bạn sẽ móc lên cho mình một dây móc xích tùy vào cái độ dài của lông mà các bạn sẽ canh chỉnh cho mình cái xích cho phù hợp ha. Thì đối với mẫu này mình sẽ móc lên tầm khoảng 5 mũi móc xích. Khi đã móc lên được 5 mũi móc xích rồi, ta sẽ đưa kim đến cái chân móc kế tiếp. Thì đối với cái hàng cuối cùng của cái phần này, mình sẽ đâm vào cái đường nằm bên trên theo chiều mình đang móc ha. Thì ta sẽ đâm kim vào cái chân đầu tiên, móc một mũi dời. Tiếp tục móc lên 5 mũi móc xích. Di chuyển kim đến chân móc thứ hai, cũng móc vào đường nằm bên trên, móc vào đó một mũi dời để tạo cái phần lông thứ hai. Lên 5 mũi móc xích. Đâm vào chân kế tiếp, móc thêm một mũi dời. Và các bạn cứ làm tương tự như vậy cho mình cho đến hết vòng ha. Sau khi đã tạo được hàng đầu tiên của phần lông rồi nè, để cho cái họa tiết của mình khi mình kết thúc nó không cần phải cắt len quá nhiều, các bạn sẽ dời mũi cho mình về cái hàng xích đầu tiên mà mình gây nên. Mình sẽ dời vào các cái mũi đó bằng mũi dời ha. Sau đó đâm vào chân đầu tiên của cái đường mà mình chừa ra nè. Móc tiếp mũi dời vào đó để mình đưa cái mũi móc lên cái hàng tiếp theo. Từ đây tiếp tục móc lên 5 mũi móc xích. Sau đó tiếp tục tạo cho mình những cái sợi lông tương tự như cái hàng đầu tiên và đâm vào những cái đường mà mình chừa ra ha. Độ dài của những sợi lông này nó sẽ giúp cho mình che được những cái khoảng còn trống ở bên trong ha. Móc tương tự cho mình cho đến hết vòng, sau đó móc thêm cho mình nhiều hàng móc như vậy nữa, sao cho nó đi hết được cái phần lông ở phía trước này ha. Mỗi sợi lông thì cứ lên 5 mũi móc xích và dời mũi đến hàng tiếp theo để mình móc cho đến hết vòng. Đối với cái vòng tròn đầu tiên mà mình tạo, ban đầu mình có chừa một đoạn len vừa đủ dài. Thì để cho khi mà mình kết thúc cái hàng móc cuối cùng ở đây nó không có bị hở chỗ này nhiều quá, thì các bạn có thể đâm cho mình vào cái đường móc đối diện ở đây. Sau đó mình sẽ kéo cái sợi len qua chân móc này và mình cũng tạo một cái sợi lông tương tự ở vị trí này ha. 5 mũi móc xích. Có thể dùng mũi dời để mình kết thúc cái phần lông này, hoặc là các bạn cũng có thể móc lên 5 xích và mình có thể cắt len. Sau đó sử dụng kim khâu để mình giấu cái phần len thừa vào bên trong ha. Thì như vậy là cái vòng ở bên trong nó sẽ bít lại và nó không có bị hở nhiều nè. Sau khi đã hoàn tất cho mình được cái bộ lông trên đầu rồi thì cái mặt trước của đầu các bạn sẽ úp cho mình xuống phía dưới. Mình sẽ canh chỉnh cái độ rộng cho cái phần lông này và mình luồn cái phần đầu vào bên trong. Canh chỉnh cho cái phần đầu nó vừa khớp với lại cái phần lông này. Mình sẽ cố định cái phần lông này với cái phần đầu bằng hai cách. Cách
đầu tiên là có thể sử dụng kim khâu mình sẽ khâu lại ha. Nhưng ở đây khi sử dụng kim khâu thì nó dễ không có bị đều á. Các bạn có thể sử dụng cho mình keo, mình chích cái phần keo này nè, sau đó canh chỉnh cho cái phần lông nó sát với cái phần đầu. Thì khi mà mình sử dụng keo á, cái phần lông nó sẽ ôm sát vào cái phần đầu hơn ha, nó không có bị lộ những cái đường khâu. Bây giờ mình sẽ móc cái phần thân dưới. Ở phần thân của cừu thì các bạn sẽ móc lên cho mình 3 vòng móc tương tự giống như cách móc ở cái bộ lông đầu ha. Công thức mình có để trên màn hình nè. Khi hoàn tất được 3 hàng móc này, đến hàng móc kế tiếp các bạn tăng mũi cho mình để cho cái phần thân nó to hơn so với cái phần đầu. Tăng mũi thì mình sẽ tăng tịnh tiến cái số mũi kép đơn lẻ của cái hàng tăng gần nhất lên 1. Mình sẽ có 2 mũi mỗi chân ha. Và lúc này cũng đâm cho mình vào những cái đường nằm bên dưới nha. Được 2 mũi mỗi chân thì chân kế tiếp sẽ móc mũi kép đơn tăng. Ta sẽ có được cụm móc như thế này, 2 mũi mỗi chân, sau đó là kép đơn tăng. Móc tương tự cụm này cho các chân móc còn lại cho đến hết vòng. 2 mũi mỗi chân nè, đều đâm kim vào đường nằm bên dưới ha, cho toàn bộ những hàng móc này luôn. Sau đó là kép đơn tăng. Móc tương tự đến hết vòng. Sau khi móc đến cuối vòng thì mình sẽ tạo ra được tổng cộng là 12 cụm móc liên tiếp. Kết thúc vòng, móc lên 2 mũi móc xích. Hàng móc thứ tư này nó sẽ có cái độ rộng hơn so với cái độ rộng ở cái phần đầu một vòng móc rồi. Đối với những bạn nào mà muốn cho cái phần thân dưới nó to hơn so với cái phần đầu nhiều lần hơn á, thì cái hàng kế tiếp các bạn có thể tăng mũi cho mình. Mình cũng dựa vào cái hàng tăng gần nhất và tăng tịnh tiến số mũi kép đơn lẻ của cái hàng đó lên thêm một mũi ha, và xen kẽ là mũi kép đơn tăng. Còn đối với size này thì mình sẽ dừng lại ở cái hàng móc này. Hàng kế tiếp mình sẽ móc đều và không cần phải tăng mũi nữa. Mỗi chân móc một mũi kép đơn cho đến cuối vòng. Các bạn sẽ móc cho mình cho đến cuối vòng, sau đó móc thêm cho mình nhiều hàng móc tương tự như vậy nữa cho đến khi mình đạt được cái độ sâu của phần thân ha. Có thể dừng lại cho mình khoảng tầm 2 cho đến 4 hàng móc tùy vào sở thích. Size mà mình đang móc ở đây phần thân mình sẽ móc ngắn thôi nên mình sẽ lên 2 hàng móc đều. Hàng móc kế tiếp thì mình sẽ giảm mũi cho cái phần thân này nó bo lại. Để giảm mũi thì dựa vào cái hàng tăng gần nhất. Công thức của hàng tăng gần nhất là cái hàng này. Ta có 2 mũi mỗi chân, sau đó là kép đơn tăng. Các bạn sẽ bê cho mình cái số mũi kép đơn lẻ này xuống phía dưới ha. Ở đây 2 mũi thì mình sẽ móc 2 mũi kép đơn mỗi chân nè. Kép đơn đầu tiên và mũi kép đơn thứ hai. Khi có được 2 mũi rồi, thay vì ở bên trên tăng mũi, mình móc vào chân kế tiếp là mũi móc đơn tăng. Nhưng còn ở đây mình giảm mũi, cho nên các bạn sẽ chụm cho mình 2 chân liên tiếp lại thành một mũi ha. Cách chụm của mũi kép đơn như sau nè. Các bạn sẽ lấy len lên trên kim, sau đó ta đâm kim vào chân đầu tiên mà mình cần giảm. Kéo len qua chân móc. Kéo dài sợi len lên một tí. Trên kim đang có 3 đường móc, kéo qua 2 đường trên kim. Giữ nguyên vị trí này, tiếp tục lấy len lần thứ hai. Đâm kim vào chân thứ hai mà mình cần giảm. Sau đó kéo len qua chân thứ hai này. Kéo dài lên ha, sau đó kéo qua 2 đường trên kim và kết thúc kéo qua 3 đường trên kim. Ta sẽ tạo ra được mũi kép đơn giảm và mình sẽ có được cụm móc như thế này. 2 mũi mỗi chân, sau đó là kép đơn giảm. Móc tương tự cụm này cho các chân móc còn lại cho đến hết vòng. 2 mũi mỗi chân nè. Mũi đầu tiên, mũi thứ hai. Sau đó sẽ là kép đơn giảm vào 2 chân kế tiếp ha. Lấy len, đâm vào chân đầu tiên cần giảm. Kéo len qua 2 đường. Tiếp tục lấy lần thứ hai, đâm vào chân thứ hai, kéo qua 2 đường và kéo qua 3 đường. Móc tương tự đến hết vòng. Sau khi móc đến cuối vòng, ta sẽ tạo ra được tổng cộng là 12 cụm móc liên tiếp, giúp cho cái phần thân nó có cái độ giảm dần rồi nè. Hàng móc kế tiếp mình sẽ tiếp tục giảm mũi ha. Ta cũng giảm dần cái số mũi móc kép đơn lẻ của cái hàng gần nhất. Ở đây của mình 2 mũi mỗi chân thì giảm đi một mũi, ta sẽ còn một mũi ha. Móc vào chân kế tiếp một mũi nè. Được một mũi kép đơn rồi thì 2 chân móc kế tiếp móc mũi kép đơn giảm. Ta có được cụm móc như thế này, một kép đơn sau đó là kép đơn giảm. Móc tương tự cho đến hết vòng. Sau khi móc đến cuối vòng thì cái phần thân của mình nó sẽ có cái độ bo lại, tạo ra được 24 chân móc cho cái vòng này rồi ha. Thì 24 chân này nó đã tạo cái độ rộng cho cái phần thân rồi. Bây giờ mình sẽ tạo cái phần lông nè. Đối với cái phần lông thì tương tự giống như cái bộ lông của phần đầu thôi.
các bạn cứ móc lên cho mình 5 mũi xích. Sau đó mình cũng đâm kim vào cái đường móc nằm bên trên của cái hàng đầu tiên nhé. Phần lông thì có thể canh chỉnh độ dài nè. Đâm vào những cái đường móc bên trên của cái hàng đầu tiên này. Móc vào mỗi chân là một mũi dời. Lên 5 mũi xích nè, chân kế tiếp móc một mũi dời. Tạo tương tự cho mình cho hết cái vòng này, sau đó tiếp tục dời mũi lên hàng kế tiếp và các bạn sẽ làm tương tự cho mình cho đến hết. Sau khi đã hoàn tất được phần thân của cừu thì nhồi gòn vào bên trong, sau đó sử dụng một sợi len cùng màu, mình sẽ cố định một đầu của sợi len này vào một chân móc bất kỳ của phần thân. Sau đó các bạn sẽ đưa cho mình cái phần đầu ngang bằng với lại cái phần thân và đưa cái mặt của phần đầu ra trước ha. Khi khâu thì các bạn sẽ khâu cho mình lấn một bên má của cái chú cừu nè. Đây là cái chân đầu tiên mà mình khâu ha, thì mình khâu lấn lên phía trên của cái phần má để cho cái mặt nó đưa ra phía ngoài ha. Sau đó các bạn cứ canh chỉnh những cái chân móc tương đương và mình khâu lại. Nhớ lấn một chút ở trên phần má, canh chỉnh và khâu cho đến hết vòng ha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn móc phần tai. Về lòng trong của tai các bạn sẽ tạo cho mình một vòng tròn, móc và kéo len qua vòng tròn, giữ vị trí này móc lên một mũi móc xích, móc vào vòng tròn ta vừa tạo là 6 mũi móc đơn. Móc đơn đầu tiên, móc đơn thứ hai, móc đơn thứ ba, móc đơn thứ tư, móc đơn thứ năm, móc đơn thứ 6, nắm sợi len ngắn guốc lại cho vòng tròn sát lại, đâm vào chân của mũi móc đơn đầu tiên móc một mũi dời. Nhớ guốc lại cho mũi dời sát lại, sau đó móc lên một mũi móc xích. Vòng móc thứ hai ta sẽ móc vào 6 chân của cái vòng móc thứ nhất, mỗi chân là mũi móc đơn tăng. Chân đầu tiên sẽ là chân mình vừa móc mũi dời kết thúc ha. Làm tương tự cho 5 chân còn lại cho đến hết vòng. Khi móc đến cuối vòng thì ta sẽ tăng lên được 6 mũi móc tạo ra 12 chân cho vòng kế tiếp. Kết thúc vòng, móc lên một mũi móc xích. Đến vòng móc kế tiếp thì công thức của vòng kế tiếp các bạn sẽ móc cho mình một móc đơn, sau đó là móc đơn tăng ha. Tương tự giống như công thức ở cái phần đầu, nhưng mà chỉ khác cái số cụm móc nó sẽ khác nhau thôi ha. Chân đầu tiên một mũi móc đơn nè, chân kế tiếp sẽ là mũi móc đơn tăng. Ta tạo ra được cụm móc như thế này, móc tương tự cho mình cho đến hết vòng. Khi móc đến cuối vòng thì mình sẽ cắt và giấu len thừa, ta tạo được cái độ rộng cho cái lòng trong của tai. Thì bây giờ mình sẽ móc cái lòng phía ngoài, tạo một vòng tròn, móc lên một mũi móc xích. Phần lòng phía ngoài sử dụng mũi nửa kép, móc vào vòng tròn ta tạo đầu tiên là 9 mũi nửa kép. Mũi nửa kép đầu tiên, nửa kép thứ hai, nửa kép thứ ba, nửa kép thứ tư, khi đã có được 9 mũi nửa kép, guốc lại cho vòng tròn sát lại, đâm vào chân của mũi nửa kép đầu tiên móc một mũi dời, móc lên một mũi móc xích. Thì đối với cái lòng ngoài của tai á, các bạn sẽ móc cho mình vào đường nằm bên dưới giống như là cái phần thân cũng như là bộ lông đầu ha. Mình đều đâm kim vào đường nằm bên dưới theo chiều mình móc. Mình có 9 chân móc ở cái vòng móc đầu tiên này, tạo ra 9 chân cho vòng thứ hai. Thì ở vòng thứ hai các bạn sẽ móc cho mình mỗi chân là mũi nửa kép tăng, đều móc vào đường nằm bên dưới nè. Chân đầu tiên móc nửa kép tăng, làm tương tự cho 8 chân còn lại cho đến hết vòng ha. Hoàn tất được đến cuối vòng thì tiếp tục hàng kế tiếp tăng mũi thêm để cho cái độ rộng của cái phần lòng phía ngoài nó to hơn lòng bên trong. Các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó mình sẽ móc theo công thức là một nửa kép, cũng đều đâm kim vào đường nằm bên dưới luôn ha. Sau đó sẽ là nửa kép tăng vào chân kế tiếp, ta tạo ra được cụm móc như thế này. Tiếp tục móc tương tự cụm này cho các chân còn lại cho đến hết vòng. Thì khi hoàn tất được vòng này mình sẽ tạo ra được tổng cộng là 9 cái cụm móc liên tiếp, tăng được 9 mũi cho vòng này. Nó sẽ giúp cho cái phần lòng phía ngoài của tai nó có cái độ rộng ra hơn rồi nè. Kết thúc vòng, đâm vào chân của mũi đầu tiên móc một dời. Đối với lòng tai phía ngoài thì tiếp tục tạo cho mình những cái sợi lông tương tự giống như là cách móc ở phần thân ha. Cũng móc lên cho mình là 5 mũi móc xích và tạo cái bộ lông như thế này.
lần lượt đâm kim vào các cái chân móc ha, mỗi chân móc cho mình một mũi dời, và nhớ cái vòng phía ngoài mình sẽ đâm vào đường nằm bên trên nhé. Sau khi đã tạo được những cái sợi lông cho đến hết vòng thì lúc này các bạn sẽ cắt cho mình một đoạn len vừa đủ dài. Mình sẽ luồn kim từ dưới lên trên vào chân móc mình vừa móc cuối cùng. Các bạn sẽ kéo cho mình cái sợi len thừa ra phía sau. Sử dụng kim khâu xỏ sợi len vào trong kim khâu và lần lượt các bạn sẽ luồn cho mình cái đầu len còn lại ra hàng phía ngoài của cái phần tay. Luồn vào những cái chân móc mà mình đang có sẵn ha. Khi luồn cho mình được cái sợi len ra hết vòng phía ngoài rồi, sử dụng keo các bạn sẽ đính cho mình cái mặt trái của phần lòng trong, mình sẽ áp sát với cái lòng trong của cái phần tay ngoài nè. Ta sẽ có được cái phần tay như thế này ha. Thì sử dụng kim khâu nè, cái sợi len thừa các bạn sẽ đâm vào hai cái chân móc song song với nhau. Mình sẽ khâu tầm khoảng 1/3 so với cái bề rộng này. Như vậy là ta sẽ tạo ra được cái phần tay nè. Cái phần tay này khi khâu thì các bạn sẽ khâu cho mình ở cái hàng móc mà mình vừa nẹp ở hai đầu lại với nhau á. Và mình sẽ đưa vào trong cái phần đầu. Do cái phần lông nó dày nên hơi khó thấy mũi. Các bạn có thể đâm cho mình vào những cái chân móc mà mình vừa thấy. Và đâm kim vào cái đường mà mình vừa khâu ở cái phần tay nè. Khâu sát lại ha. Tiếp tục thì mình sẽ móc cái phần chân ha. Ở đây mình đã móc sẵn 3 chân rồi nè. Các bạn sẽ tạo cho mình một vòng tròn. Móc lên một mũi móc xích. Mình dùng mũi nửa kép móc vào vòng tròn đầu tiên là 10 mũi nửa kép. Nửa kép đầu tiên. Tiếp tục nửa kép thứ hai. Khi hoàn tất được 10 mũi nửa kép thì guốc lại cho vòng tròn sát lại. Đâm vào chân của mũi nửa kép đầu tiên, móc một mũi dời. Guốc lại cho cái mũi dời nó sát lại, sau đó móc lên một mũi móc xích. Vòng móc này sẽ tạo ra 10 chân cho vòng móc thứ hai. Thì đối với cái vòng móc thứ hai các bạn sẽ móc cho mình cụm móc nha. Chân đầu tiên sẽ móc một mũi nửa kép. Mình sẽ móc luôn vào chân móc nè. Chân thứ hai sẽ móc nửa kép tăng. Ta tạo ra được cụm móc như thế này, một nửa kép sau đó là nửa kép tăng. Móc tương tự cho đến hết vòng. Khi móc đến cuối vòng ta tạo ra được 5 cụm móc liên tiếp, tăng được 5 mũi, tạo ra 15 chân móc cho vòng kế tiếp. Kết thúc vòng, móc lên một mũi móc xích. Thì 15 cái chân móc này nó sẽ tạo ra cái độ rộng vừa đủ cho cái độ rộng của phần chân rồi ha. Thì từ hàng móc kế tiếp không cần phải tăng mũi nữa. Mỗi chân cứ móc một mũi nửa kép. Ta có 15 mũi nửa kép vào 15 chân. Móc tương tự cho mình cho đến hết vòng, sau đó thêm nhiều hàng móc tương tự như vậy nữa cho đến khi cái phần chân của mình nó đạt được một cái độ sâu ha. Mình có thể móc lên tầm khoảng 3 cho đến 4 hàng. Khi các bạn tạo cho mình được cái phần chân rồi thì cắt một đoạn len vừa đủ dài để mình sử dụng đoạn len này khâu vào trong thân. Nhồi gòn vào bên trong cho cái phần chân của mình nó được cứng cáp hơn. Sau đó mình sẽ canh chỉnh cho cái phần chân này nó áp sát với phần thân nè. Đối với lại cái chân ở phía trước các bạn sẽ khâu sát vào điểm giao giữa cái phần đầu với lại cái phần thân dưới. Sau đó cái phần chân phía sau các bạn sẽ khâu đối diện. Và khi mà mình đặt này để cho cái phần chân nó không có bị ngã ra phía trước ha, thì cái phần chân ở phía sau các bạn sẽ khâu làm sao cho nó cân bằng với lại hai chân phía trước. Đến cái chân thứ tư thì cũng tương tự, mình sẽ khâu ở điểm giao giữa phần đầu với phần thân. Nhớ canh chỉnh cho 4 chân nó đều ha. Đối với cái việc khâu cái phần chân vào á, thì các bạn sẽ khâu tóm mũi. Thì tóm mũi nè, cái phần chân của mình khi mình móc hoàn tất mình không có tóm mũi lại, thì khi khâu các bạn có thể cách mũi cho mình. Mình có thể cách khoảng tầm 2 cho đến 3 chân thì mình sẽ khâu. Khâu vào những cái vị trí tương đương ha. Tiếp tục là đâm vào cái phần thân và cách khoảng tầm 1 cho đến 2 chân ở phần chân ha. Các bạn nhớ guốc lại cho cái phần chân nó tóm lại nè. Thì ta sẽ tạo ra được cái độ phồng cho phần chân ha. Mình sẽ móc tiếp cái phần đuôi nè. Đuôi thì tạo cho mình một nút. Móc và kéo len qua vòng tròn, sau đó kéo sợi len dài để thành một nút. Mình sẽ móc lên tầm khoảng 8 mũi móc xích để tạo cái độ dài cho cái phần đuôi ha. Các bạn cũng có thể canh chỉnh cho cái xích này nó dài hơn. Khi
Khi có được 8 mũi như thế này rồi, tạo cái độ dài cho phần đuôi thì tiếp tục móc lên một mũi móc xích, đâm vào chân thứ 8, móc một mũi móc đơn và làm tương tự cho các chân còn lại cho đến chân cuối cùng. Mỗi chân sẽ móc một mũi móc đơn. Khi móc đến chân cuối cùng, ở chân cuối cùng móc 4 mũi móc đơn vào cùng chân móc. Được 4 mũi vào cái chân móc cuối cùng rồi, di chuyển kim đến các chân còn lại, mình sẽ móc mỗi chân một mũi móc đơn cho đến cuối hàng. Khi móc thì nhớ giấu len thừa nha. Móc cho mình được đến cuối hàng thì ở cái màu trắng này các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, sau đó mình sẽ cắt len. Mình sẽ tạo được cái lòng trong của đuôi ha. Đến lòng ngoài của đuôi thì các bạn sẽ móc cho mình một cái họa tiết tương tự như vậy. Nhưng đến cái điểm kết thúc của phần đuôi ngoài nè, các bạn sẽ đưa cho mình cái mặt trái của hai cái phần mà mình vừa móc áp sát vào với nhau. Theo chiều mà mình đang móc thì ta sẽ quay đầu móc lại. Lúc này cái màu trắng nó đang nằm ở phía ngoài, ta sẽ đâm kim vào cái chân móc tương đương là chân đầu tiên của phần màu trắng ha. Đồng thời các bạn sẽ đâm luôn vào cái chân móc cuối cùng, cũng là chân đầu tiên mà mình nẹp nè, của cái phần màu xanh. Mình móc vào đây các cái mũi móc đơn. Cứ đâm vào hai chân móc song song và liên tiếp với nhau. Móc vào mũi móc đơn ha. Các bạn sẽ nẹp tương tự như vậy cho mình cho đến hết hàng. Sau khi đã nẹp được đến cuối hàng thì cái lòng trong với lòng ngoài nó sẽ áp sát vào với nhau như thế này. Thì ở cái phần đuôi mình sẽ tạo cái phần lông ở đây. Móc lên 5 mũi móc xích, sau đó quay ngược đầu móc lại. Đối với cái phần lông của đuôi các bạn sẽ móc luôn vào chân móc chứ không đâm vào đường bên trong cũng như bên ngoài nữa ha. Mỗi chân sẽ móc một mũi dời. Cứ gây nên 5 mũi móc xích, sau đó chân kế tiếp móc một mũi dời và mình sẽ làm tương tự như vậy cho đến hết hàng. Sau khi hoàn tất được cái phần lông đuôi rồi, cắt một đoạn len vừa đủ dài, mình sẽ khâu cái phần đuôi này vào trong thân của cừu nè. Các bạn sẽ canh chỉnh cho nó ở chính giữa của hai chân phía sau và mình sẽ khâu vào những cái chân móc tương đương ở cái phần thân. Khi khâu khít lại được hoàn tất cái phần đuôi rồi, các bạn sẽ luồn cho mình sợi len lên phía trên đỉnh của đuôi. Để cho cái phần đuôi của mình nó có cái độ bo cong lại nè, thì đến cái điểm này các bạn sẽ luồn cho mình cái sợi len ra phía sau của cái đỉnh đuôi. Luồn ra phía sau ha. Sau đó mình sẽ cố định lại cái sợi len ở cái đỉnh này và các bạn tiếp tục luồn cho mình vào bên trong của cái lông đuôi. Nhớ là luồn đến cái chân móc sát với phần thân, sau đó mình sẽ guốc thật mạnh lại thì cái sợi len lúc này nó ngắn lại, nó sẽ giúp cho cái phần đuôi nó ngắn theo và nó sẽ cong cúc lại như thế này ha. Khi đã tạo được cái độ cong cho cái phần đuôi rồi, mình sẽ cố định lại cái mũi móc này và giấu len thừa. Như vậy là mình đã hoàn tất được một bé búp bê cừu xinh xắn như thế này ha. Các bạn sẽ đính mắt cho mình lên trên mặt nè và dùng phấn má hồng mình bôi ở lòng chân cũng như là ở cái phần má hồng và tai nè. Bên trên thì mình sẽ móc thêm một cái mẫu hoa 5 cánh để trang trí cho cái chú cừu của mình thêm xinh xắn hơn. Về cái mẫu hoa trang trí này thì mình có để link hướng dẫn ở phía dưới phần mô tả nha. Các bạn có thể nhấp vào phần mô tả, sau đó mình thay đổi màu cho phù hợp với lại búp bê cừu của mình nè. Phần mắt thì các bạn cũng có thể tạo cho mình một cái hốc mắt để cho cái phần mắt được sắc nét hơn ha. Thì cách tạo hốc mắt mình cũng đã hướng dẫn ở bài trước rồi nè. Khi thực hiện có điểm nào không hiểu để lại bình luận bên dưới để mình giải đáp thắc mắc nha. Chúc các bạn móc thành công.